Nasıl şey kunema de no bizo. Người chiến sĩ canh giữ bình yên. Các ngài lính nước, để anh em vài ngày bơi lội câu cá thì nhân dân không thông cảm cho nhà dân. Chúng ta biết rằng là các cái sàn thương mại điện tử công nhận đạt tiêu chuẩn GACP/WHO, ví dụ như sản phẩm Boganit Lipdi của Trapaco. Đây là sản phẩm anh yêu vội thế cứ thích buông lời trêu đùa chẳng